Thủ đô Moscow tăng nhiệt khi hứng chịu đợt tấn công bất ngờ giữa ban ngày. Theo truyền thông, một trong các UAV bị bắn rơi gần nơi ở của Tổng thống Putin. Liên quan đến chiến trường Ukraine, Nga tuyên bố tình báo Anh có thể đứng sau chiến dịch tuyển mộ lính đánh thuê cho Ukraine. Trong khi đó, Anh nhận định chi tiêu quân sự Nga đang gây áp lực lên Điện Kremlin. Ở diễn biến khác, Nga cảnh báo Mỹ muốn biến Papua New Guinea trở thành tiền đồn phô trương sức mạnh ở châu Á-Thái Bình Dương. Hàn Quốc, Ba Lan hợp tác khai thác thị trường vũ khí béo bở ở châu Âu. Malaysia bắt tàu Trung Quốc nghi đánh cắp cổ vật từ chiến hạm Anh bị đắm trong Thế chiến II. Nhiều ý kiến trái chiều khi Tổng thống Erdogan bước vào thập kỷ cầm quyền thứ 3. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Đụng độ nổ ra giữa người Thổ Nhĩ Kỳ và người Quốc ở Đức sau cuộc bầu cử tổng thống. Mưa lớn khiến tàu điện ngầm, đường cao tốc ngập lụt ở thủ đô Tây Ban Nha. Trung Quốc phóng tàu vũ trụ Thần Châu 16 lên trạm không gian của nước này. Tất cả sẽ được gửi tới quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, một số máy bay không người lái UAV đã lao vào các tòa chung cư ở thủ đô Moscow. Nga cáo buộc Ukraine đứng sau vụ việc trong khi Kiev bác bỏ. Đáng chú ý, theo Current Time TV, đài truyền hình tiếng Nga có trụ sở tại Cộng hòa Séc, một trong các UAV đã bị bắn rơi gần nơi ở của Tổng thống Vladimir Putin. Alexander Khinstin, một nhà lập pháp thuộc phe nước Nga Thống nhất, đã công bố các địa điểm mà UAV tấn công vào sáng ngày 30 tháng 5. Ông chỉ ra các khu định cư Ilyinskoye, Timoskinov, Radori, Romaskovo và Greenfield. Nhà báo Nga Farida Rustamova lưu ý, nếu thông tin này chính xác thì một trong các UAV đã bị bắn hạ gần làng Radori. Đây là một phần của Rubliyovka, ngoại ô Moscow, nơi có nhà riêng của các quan chức và doanh nhân. Dinh thự Novo Ogariovo của Tổng thống Putin đang ở làng Usovo, cách đó 10 phút lái xe. Nhà báo cho biết, Tổng thống Nga đang làm việc ở Điện Kremlin và đã được thông báo về vụ tấn công. Người phát ngôn Dmitry Peskov cho hay. Theo ông Mikhail Podolyak, trợ lý của Tổng thống Ukraine, nước này không liên quan trực tiếp tới các cuộc tấn công bằng UAV vào Moscow. Các kênh truyền thông nhà nước trích thông báo từ Bộ Quốc phòng Nga khẳng định Kiev đã tiến hành đợt tấn công UAV lớn nhất ở Moscow từ trước đến nay, nhưng tất cả 8 UAV trong vụ việc đều đã bị bắn hạ. Thị trưởng Moscow Sergei Sobyanin cho biết, vụ việc khiến 2 người bị thương, gồm một người phải nhập viện. Cư dân ở 2 tòa nhà đã phải di tản, nhưng sau đó trở về như cũ. Chưa có thông tin về những thiệt hại khác. Các sân bay của Moscow vẫn hoạt động bình thường. Nói về diễn biến chiến trường Ukraine, ông Andrei Marokko, trung tá về hưu thuộc nước Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, nói với TASS vào ngày 30 tháng 5 rằng tình báo Nga đã phát hiện các biệt đội lính đánh thuê nước ngoài ở Kharkov và các vùng lân cận. Ông Marokko trích dẫn dữ liệu tình báo cho rằng các tay súng nước ngoài đã đến Kharkov và các vùng lân cận theo đơn vị nhỏ. Đây là các đơn vị hỗn hợp gồm lính Ukraine và lính nước ngoài, cùng các đơn vị chỉ toàn tay súng nước ngoài. Cũng theo ông, mặc dù chiếm ưu thế là các binh sĩ nói tiếng Anh và tiếng Ba Lan, nhưng cũng có người Đức, Pháp và Tây Ban Nha trong số họ. Hôm 29 tháng 5, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov nói rằng các lực lượng Nga đã ngăn chặn hoạt động của 2 nhóm trinh sát và phá hoại của Ukraine ở vùng Kharkov và Luhansk. Bộ Quốc phòng Nga trước đây thông báo rằng Ukraine đã tuyển mộ lính đánh thuê từ hơn 60 quốc gia để chiến đấu trong xung đột. Đáng chú ý, Sputnik vào ngày 30 tháng 5 đưa tin, Bộ Ngoại giao Nga còn tuyên bố các cơ quan tình báo Anh có thể đứng sau chiến dịch tìm kiếm lính đánh thuê cho Ukraine. Bộ Ngoại giao Nga đề cập đến một quảng cáo trên công cụ tìm kiếm việc làm Azuna, một công ty tư nhân có trụ sở tại London, Anh Quốc. Một trong những vị trí tuyển dụng được liệt kê
dường như nhằm tìm kiếm lính đánh thuê từ Trung Đông và Bắc Phi để tham gia vào cuộc phản công của Ukraine. Theo thông tin được cung cấp trên cổng thông tin chương trình quốc tịch EU, vị trí tìm kiếm là kỹ thuật viên sửa chữa quân sự, công việc toàn thời gian. Bộ Ngoại giao Nga cho biết các ứng viên được đề nghị mức thù lao 20.000 bảng Anh, hơn 580 triệu đồng nếu họ ký hợp đồng không giới hạn. Bộ Ngoại giao Nga thông báo, theo các thông tin được công khai, một số lượng đáng kể lính đánh thuê nước ngoài đang chiến đấu cho phe Ukraine. Các lực lượng phương Tây sử dụng nhiều nền tảng khác nhau để chiêu mộ các tay súng. Bộ này nhấn mạnh các chiến thuật tương tự đã được triển khai liên quan tới công dân Ả Rập. Bộ cho biết Azuma, công cụ tìm kiếm của Anh, được sử dụng để liệt kê các vị trí tuyển dụng như vậy, là một công ty tư nhân và do đó chịu trách nhiệm về tất cả các tài liệu được công bố trên nền tảng của mình. Đồng thời rất có khả năng các cơ quan tình báo của Anh đứng đằng sau hành động này và sẵn sàng trả một khoản tiền thưởng lớn cho những người được tuyển dụng, Bộ Ngoại giao Nga nói thêm. Bộ này nhấn mạnh, bất kỳ hoạt động vũ trang chống quân nhân Nga chiến đấu ở Ukraine sẽ bị ngăn chặn và các nhóm lính đánh thuê nước ngoài sẽ bị tiêu diệt. Chiến dịch quân sự ở Ukraine càng kéo dài, Nga càng tiêu tốn nhiều. Sky News vào ngày 30 tháng 5 dẫn lời Bộ Quốc phòng Anh nhận định chi tiêu quân sự của Nga chắc chắn vẫn tăng và điều này đang gây áp lực lên Điện Kremlin. Trong bản báo cáo mới nhất, Bộ Quốc phòng Anh lưu ý rằng, theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, SIPRI, chi tiêu quân sự của Nga đã tăng 9,2% trong năm 2022. Con số này tương đương 4,1% tổng sản phẩm quốc nội GDP của Nga. Theo bản cập nhật, rất khó để đánh giá chi tiêu quân sự thực tế của Nga do Moscow sử dụng ngày càng nhiều các dòng ngân sách bí mật, đặc biệt kể từ tháng 2 năm 2022. Bộ Quốc phòng Anh còn cho rằng Nga chỉ mới nối lại gần đây việc công bố bảng phân tích chi tiết chi tiêu chính sau khi tạm dừng vào tháng 5 năm ngoái. Gần như chắc chắn rằng chi tiêu quân sự của Nga vẫn tăng cao và điều này đang gây áp lực lên tài chính của chính phủ Nga, luận đồ nêu rõ. Hiện Nga chưa bình luận về báo cáo trên. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Sputnik dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố thỏa thuận quân sự giữa Mỹ và Papua New Guinea sẽ cung cấp cho Washington một vị thế trong khu vực Nam Thái Bình Dương. Theo bà Maria Zakharova, động thái còn cho phép Mỹ quân sự hóa khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Thủ tướng Papua New Guinea James Marape và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã ký thỏa thuận khi nhà ngoại giao đến thủ đô Port Moresby của quốc đảo Thái Bình Dương. Tuy nhiên, theo Bộ Ngoại giao Nga vào ngày 29 tháng 5, hiệp ước là một bước tiến hướng tới quân sự hóa khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Động thái làm leo thang căng thẳng quân sự và kéo Papua New Guinea vào trò chơi địa chính trị của Washington nhằm chống lại Nga và Trung Quốc. Bà Maria Zakharova nói thêm, theo Sputnik, chính phủ Papua New Guinea đã đưa ra một tuyên bố trước lễ ký kết hiệp ước trên nhằm xoa dịu những lo ngại trong nước cho rằng chính phủ đang rời xa chính sách trung lập. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định hiệp ước sẽ tạo thành nền tảng để hai nước tăng cường hợp tác an ninh. Mặc dù các quan chức tuyên bố lãnh thổ của Papua New Guinea sẽ không trở thành bệ phóng cho chiến tranh, nhưng nội dung của thỏa thuận cung cấp bằng chứng cho điều ngược lại. Mục tiêu cuối cùng của Washington rõ ràng mang bản chất tân thực dân, đó là biến quốc đảo lớn nhất Nam Thái Bình Dương thành tiền đồn để phô trương sức mạnh quân sự của Mỹ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, người phát ngôn Bộ Ngoại giao nhấn mạnh. Theo Sputnik, Úc và Papua New Guinea cũng thông báo ý định ký hiệp ước an ninh vào tháng 1 năm 2023. Cũng nói về các đảo quốc Thái Bình Dương, John Hap đưa tin các nhà lãnh đạo khu vực này cùng với Tổng thống Hàn Quốc đã nhất trí mở rộng hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác, bao gồm ứng phó với khủng hoảng khí hậu và phát triển kinh tế. Tuyên bố chung cũng đưa ra tầm nhìn xây dựng quan hệ đối tác tự do, hòa bình và thịnh vượng giữa Hàn Quốc cùng các quốc đảo Thái Bình Dương. Trong hội nghị thượng đỉnh diễn ra ở Seoul, các nhà lãnh đạo đã đạt được thỏa thuận tăng cường hợp tác, theo bản tóm tắt tuyên bố chung được Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cung cấp. Kết thúc vào ngày 30 tháng 5, hội nghị thượng đỉnh có chủ đề hướng tới thịnh vượng chung, tăng cường hợp tác với Thái Bình Dương xanh.
Tham gia sự kiện có 12 nhà lãnh đạo và 5 quan chức cấp bộ trưởng từ 17 thành viên của Diễn đàn các quần đảo Thái Bình Dương PIF. Đây là hội nghị thượng đỉnh đa phương đầu tiên diễn ra ở Hàn Quốc kể từ khi tôi nhậm chức vào tháng 5 năm ngoái. Đây cũng là cơ hội để tuyên bố rằng Diễn đàn các quần đảo Thái Bình Dương là đối tác chính trong chính sách Hàn Quốc-Thái Bình Dương. Tổng thống Yoon suk yeol phát biểu tại hội nghị. Theo Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, Liên bang Micronesia không thể tham dự do tình hình mưa bão. Theo Tổng thống Yoon suk yeol, khủng hoảng về biến đổi khí hậu, thiên tai, lương thực, sức khỏe, đại dương và nghề cá liên quan trực tiếp tới sự tồn tại và thịnh vượng của các quốc đảo Thái Bình Dương, và các vấn đề chỉ có thể được giải quyết thông qua đoàn kết và hợp tác. Tôi kiên quyết ủng hộ nguyên tắc coi trọng vai trò của Diễn đàn quần đảo Thái Bình Dương và quan hệ đối tác của tất cả các quốc gia thành viên, và đồng thời tăng cường hợp tác với các quốc đảo Thái Bình Dương. Nhà lãnh đạo Hàn Quốc nói thêm. Theo Văn phòng Tổng thống, tuyên bố chung còn đưa ra tầm nhìn xây dựng quan hệ đối tác tự do, hòa bình và thịnh vượng giữa Hàn Quốc và các quốc đảo Thái Bình Dương. Tài liệu cũng trình bày kế hoạch phát triển quan hệ đối tác dựa trên chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hàn Quốc và chiến lược 2050 của các quốc đảo Thái Bình Dương cho lục địa Thái Bình Dương xanh. Trong tuyên bố chung, các nhà lãnh đạo nhất trí cùng hợp tác nhằm củng cố trật tự quốc tế và khu vực dựa trên luật lệ, đồng thời nhất trí về hợp tác an ninh toàn diện trong các lĩnh vực hàng hải, khí hậu, năng lượng, mạng, y tế và các lĩnh vực khác. Tuyên bố ghi nhận cam kết của Hàn Quốc tăng gấp đôi hỗ trợ phát triển ODA cho các quốc đảo Thái Bình Dương lên 39,9 triệu đô la Mỹ vào năm 2027, đồng thời tăng cường nỗ lực cung cấp hỗ trợ tài chính, công nghệ và các hỗ trợ khác để ứng phó với biến đổi khí hậu. Tài liệu cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ các đại dương khỏi ô nhiễm môi trường do chất phóng xạ gây ra. Đáp lại, các quốc đảo Thái Bình Dương hoan nghênh việc Hàn Quốc đăng cai tổ chức Hội chợ Triển lãm Thế giới 2030 tại thành phố Busan. Bên cạnh đó, theo Yonhap, Hàn Quốc còn công bố kế hoạch hành động cho mối quan hệ với các quốc đảo Thái Bình Dương theo 3 trụ cột là khả năng phục hồi, củng cố và tái sinh. Được biết, 17 trong số 18 thành viên của Diễn đàn các quần đảo Thái Bình Dương tham gia hội nghị thượng đỉnh với Hàn Quốc. Sputnik hôm 30 tháng 5 cho biết Hàn Quốc đang chuẩn bị trở thành bên đắc lực đáp ứng phần lớn nhu cầu bổ sung vũ khí ồ ạt của EU, nhất là sau khi liên minh này nối gót Mỹ và cung cấp các gói viện trợ quân sự trị giá hàng tỷ đô la cho Ukraine. Đáng chú ý, Ba Lan sẽ là đối tác lý tưởng để quốc gia Đông Á thực hiện kế hoạch đầy tham vọng này. Theo Sputnik, sau khi đạt được một hợp đồng vũ khí trị giá khoảng 13,7 tỷ đô la Mỹ với Ba Lan hồi năm ngoái để bán xe tăng K2, pháo tự hành K9, máy bay chiến đấu hạng nhẹ FA-50 và bệ phóng pháo phản lực K239 Chunmoo, Hàn Quốc đang nhận thấy cơ hội trở thành nhà cung cấp vũ khí lớn nhất thế giới. Vào năm 2021, doanh thu từ xuất khẩu vũ khí của Hàn Quốc khá khiêm tốn với 7,25 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, đến năm 2022, con số đã tăng vọt lên đến 17 tỷ đô la Mỹ nhờ cơn sốt vũ khí ở châu Âu. Theo truyền thông phương Tây, giới chức Hàn Quốc và Ba Lan chuẩn bị đưa ra tuyên bố về thị trường vũ khí châu Âu, trong đó nêu bật hy vọng đạt được một chỗ đứng ở thị trường béo bở này, ngay cả khi chiến sự Ukraine kết thúc. Ba Lan đang đẩy mạnh ngân sách quân sự, trở thành một trong số các thành viên NATO chi tiêu 3% GDP cho quốc phòng. Đây là con số cao nhất hiện nay trong Liên minh quân sự phương Tây. Quốc gia này cũng đang mua thiết bị quân sự từ Mỹ. Cuối năm ngoái, Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Błaszczak đã hoan nghênh lô vũ khí đầu tiên mà Hàn Quốc được chuyển giao. Ông nói, "Chúng tôi muốn hòa bình, vì vậy chúng tôi đang chuẩn bị đề phòng chiến tranh. Chúng tôi đang tăng cường sức mạnh bằng cách trang bị các khí tài hiện đại và cấp tiến." Sputnik dẫn lời giới chức chính phủ và giám đốc điều hành của 13 công ty, bao gồm những người trực tiếp tham gia vào các thỏa thuận vũ khí, khẳng định Hàn Quốc đang đưa ra kế hoạch mở rộng quy mô hoạt động của Seoul trong lĩnh vực cung cấp vũ khí đầy béo bở. Ông Oh Kye-wan, giám đốc công ty hàng không vũ trụ Hanwha, một trong những người liên quan đến các thỏa thuận vũ khí, nói,
Cộng hòa Séc, Romania, Slovakia, Estonia, Phần Lan, Latvia, Litva và nhiều nước khác từng nghĩ rằng họ chỉ mua khí tài ở châu Âu. Tuy nhiên giờ đây đã xuất hiện một lựa chọn phổ biến hơn là mua vũ khí từ các công ty Hàn Quốc với giá thành rẻ hơn và được giao hàng thành công. Lukasz Komorek, giám đốc văn phòng dự án xuất khẩu tại Tập đoàn Vũ khí Ba Lan PGZ thuộc sở hữu nhà nước, bình luận: thỏa thuận vũ khí mở ra nhiều cơ hội hợp tác giữa Hàn Quốc và Ba Lan. Warsaw không chỉ dừng lại ở việc là nhà thầu phụ và tiến hành các hoạt động mua bán. Theo đó, các hợp đồng sẽ tạo tiền đề cho khả năng thành lập các tập đoàn gồm nhiều công ty của Hàn Quốc và Ba Lan nhằm thúc đẩy nỗ lực chế tạo vũ khí, cung cấp dịch vụ bảo trì tiêm kích và thậm chí sẽ tạo điều kiện mở rộng cung cấp vũ khí cho các nước khác ở châu Âu. Ông Komorek nói, chúng tôi không muốn chỉ đóng vai trò là nhà thầu phụ, bên cung cấp chuyển giao công nghệ hay là bên mua vũ khí. Thay vào đó, Ba Lan có thể cùng Hàn Quốc tạo ra sức mạnh tổng hợp và khai thác kinh nghiệm đã có để đáp ứng thị trường châu Âu. Vũ khí Hàn Quốc sẽ được cấp phép ở Ba Lan, vì vậy kể từ năm 2026, phần lớn bộ phận của xe tăng và pháo tự hành sẽ được sản xuất ở các nhà máy của Warsaw. Ba Lan thậm chí còn hy vọng sẽ có 100 xe tăng K2 và 672 pháo tự hành K9 ra lò ở đất nước mình. Ở diễn biến khác, lực lượng phòng vệ bờ biển Malaysia hôm 29 tháng 5 cho biết đã bắt giữ một tàu của Trung Quốc được cho là có liên quan tới nỗ lực đánh cắp cổ vật từ các tàu bị đắm trong Thế chiến II. Thông tin được Kyodo News đăng tải cùng ngày. Cơ quan thực thi hàng hải Malaysia cho biết trong một tuyên bố, một tàu chở hàng được đăng ký ở tỉnh Phúc Châu, Trung Quốc và 32 thủy thủ trên tàu đã bị bắt giữ vào hôm 28 tháng 5 do neo đậu trái phép ở vùng biển ngoài khơi phía nam bang Johor của Malaysia. Khi kiểm tra con tàu, lực lượng bảo vệ bờ biển của Manila đã tìm thấy các đạn pháo được cho là thuộc về các tàu chiến của Anh bị đánh chìm trong Thế chiến II, gồm chiến hạm Prince of Wales và Repulse. Các đạn pháo này tương tự như loại đã tìm thấy ở bãi phế liệu tại Johor trong tháng này. Được biết, Nhật Bản đã thả bom đánh chìm hai chiến hạm Anh nói trên vào năm 1941 ở khu vực ngoài khơi bờ biển phía đông Malaysia thuộc Biển Đông. Đã có khoảng 840 lính Anh thiệt mạng, khiến sự kiện trên được mô tả là thảm họa tồi tệ nhất trong lịch sử Hải quân Anh. Tờ báo New Straits Times đưa tin, các ngư dân địa phương đã nhìn thấy tàu Trung Quốc được xác định là Chuan Hong 68 tại khu vực các tàu chiến Anh bị đắm vào tháng trước. Tờ báo cũng cho biết, sau khi nạo vét những gì còn lại của các chiến hạm, các tàu Trung Quốc đã bốc rỡ lợi phẩm tại một cầu cảng tư nhân ở Johor và đưa chúng vào một bãi phế liệu để lưu trữ và nung chảy kim loại. Giới chức Myanmar đã ập vào bãi phế liệu và tìm thấy các di vật, bao gồm bom chưa nổ, đạn pháo và kim loại phế liệu, được cho là của hoàng tử xứ Wales. Tuần trước, Bảo tàng Quốc gia Anh về Hải quân Hoàng gia nói rằng họ xót xa và quan ngại trước cảnh các cổ vật từ hai chiến hạm bị phá hủy chỉ vì lợi nhuận. Hiện, phía Trung Quốc chưa đưa ra bình luận về diễn biến trên. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro hôm 29 tháng 5 cho biết nước này muốn trở thành một phần trong khối các nền kinh tế mới nổi BRICS do hiệp hội này đang góp phần định hình một trật tự thế giới mới. BRICS hiện có 5 thành viên bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi. Theo Sputnik, phát biểu trong một cuộc họp báo sau cuộc gặp với người đồng cấp Brazil Luiz Inácio Lula da Silva, lãnh đạo Venezuela Maduro nói rằng, nếu được hỏi rằng Venezuela có muốn gia nhập BRICS hay không, chúng tôi sẽ nói có. Chúng tôi muốn trở thành một phần của BRICS và tham gia vào nỗ lực xây dựng chính sách toàn cầu và cấu trúc mới. Sputnik bình luận, BRICS hình thành từ 5 quốc gia quyền lực và đang chuyển mình trở thành một thỏi nam châm lớn, thu hút những đất nước có chung mong muốn xây dựng một thế giới khác dựa trên nền tảng hợp tác và hòa bình. Hôm 29 tháng 5, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva nói rằng ông đang hứng thú với khả năng Venezuela tham gia BRICS. Khi được hỏi về vấn đề trên, ông Lula nhấn mạnh, nếu các bạn hỏi tôi nghĩ gì về điều đó, tôi sẽ nói rằng tôi rất ủng hộ. Theo ông, các quốc gia nên phối hợp thúc đẩy sáng kiến đó.
Liên quan tới những căng thẳng âm ỉ giữa Kosovo và Serbia, Cao ủy đối ngoại Josep Borrell vừa qua đã gay gắt lên án tình trạng bạo lực trong khu vực và kêu gọi các bên hành động có trách nhiệm cùng tìm giải pháp chính trị cho những mâu thuẫn hiện tại. Thông tin được Sputnik đăng tải hôm 30 tháng 5. Ông Borrell viết lên Twitter nội dung: EU lên án tình trạng bạo lực gây sốc ở thành phố Zvecan theo cách mạnh mẽ nhất. Các hành động bạo lực chống lại lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO ở Kosovo, nói tắt là KFOR, giới truyền thông, dân thường và cảnh sát chắc chắn là không chấp nhận được. Ông nói rằng các bên nên có trách nhiệm và tìm kiếm giải pháp chính trị thông qua đối thoại. Ông Borrell cũng nhấn mạnh, EU kêu gọi giới chức Kosovo và những người biểu tình kéo giảm căng thẳng ngay lập tức và vô điều kiện. Chúng tôi hy vọng các đảng phái hành động một cách có trách nhiệm và lập tức tìm giải pháp chính trị thông qua đối thoại. Trước đó, vào ngày 27 tháng 5, Hội đồng An ninh Quốc gia Serb đã lên án về việc lực lượng KFOR đứng về phía Kosovo, khi lực lượng cảnh sát Kosovo dùng vũ lực để thiết lập quyền quản lý của các thị trưởng Albania ở những tỉnh phía Bắc mà đa số người Serb đang sống. Sau đó, Bộ trưởng Quốc phòng Serbia Miloš Vučević nói rằng quân đội nước này đang triển khai các đơn vị gần Kosovo đề phòng các hành động khiêu khích. TASS hôm 29 tháng 5 cho biết NATO xác nhận một số quân nhân thuộc lực lượng gìn giữ hòa bình Kosovo, gọi tắt là KFOR, do liên minh này lãnh đạo đã bị thương do các cuộc tấn công vô cớ. NATO đồng thời yêu cầu các bên liên quan chấm dứt bạo lực ngay lập tức. KFOR cập nhật có tổng cộng 25 binh sĩ bị thương. Theo Reuters, các cử tri Thổ Nhĩ Kỳ có nhiều ý kiến trái chiều và kết quả bầu cử tổng thống khi ông Tayyip Erdogan tái đắc cử, bước vào thập kỷ cầm quyền thứ 3. Những cử tri muốn thấy sự thay đổi cho biết họ khá thất vọng với kết quả cuối cùng, trong khi những người ủng hộ ông hoan nghênh nhà lãnh đạo tiếp tục chặng đường dẫn dắt đất nước. Reuters ngày 29 tháng 5 trích dẫn kết quả kiểm phiếu cho thấy Tổng thống Erdogan hơn đối thủ Kemal Kılıçdaroğlu khoảng 2 triệu phiếu trong tổng số khoảng 55 triệu cử tri tham gia bầu cử. Với kết quả này, Tổng thống Erdogan sẽ có thêm 5 năm giữ quyền lực tại Thổ Nhĩ Kỳ trong nhiệm kỳ Tổng thống thứ 3. Ông Kılıçdaroğlu gọi đây là cuộc bầu cử bất công nhất trong nhiều năm, nhưng không phản đối kết quả. Theo Reuters, đây cũng được coi là một trong những cuộc bầu cử quan trọng nhất đối với quốc gia Trung Đông. Phe đối lập tin rằng họ có cơ hội tốt để lật đổ ông Erdogan và đảo ngược các chính sách của nhà lãnh đạo. Thay vào đó, hãng tin bình luận, chiến thắng đã củng cố hình ảnh bất khả chiến bại của ông sau khi nhà lãnh đạo cải tổ các chính sách đối ngoại, đối nội, an ninh và kinh tế. Tuy nhiên, kết quả bầu cử đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều với việc Tổng thống Erdogan bước vào thập kỷ cầm quyền thứ 3. Tôi nhìn những người xung quanh, những người ủng hộ phe đối lập, tất cả họ đều bất bình với kết quả. Chúng tôi đã quên đi mùa xuân trên đất nước này. Chúng tôi phải tạo ra mùa xuân của chính mình, bởi vì người dân dường như đang hạnh phúc với mùa đông. Luật sư Julia Yildirim chia sẻ khi đang trên đường đi làm vào sáng ngày 29 tháng 5. Trong khi đó, một người dân khác tên Hayda Unan nói rằng vẫn thích cách đất nước được điều hành như bây giờ. Hệ thống đất nước vẫn đang hoạt động. Tôi không nghĩ thay đổi hệ thống sẽ là ý tưởng hay. Bất kỳ chính phủ nào cũng cần 4 tới 5 năm để tái cấu trúc hệ thống, và điều đó sẽ khiến đất nước thụt lùi. Chiến thắng bầu cử đã giúp ông Erdogan trở thành một trong những nhà cầm quyền lâu nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ. Theo Reuters, đồng Lira đã nhanh chóng trượt xuống mức thấp kỷ lục so với đồng đô la sau khi kết quả được công bố. Đồng Lira đã suy yếu hơn 6% kể từ đầu năm nay và mất hơn 90% giá trị trong thập kỷ qua, khi quốc gia Trung Đông rơi vào vòng xoáy suy thoái, lạm phát và khủng hoảng tiền tệ. Trong bài phát biểu sau chiến thắng, ông Erdogan thừa nhận lạm phát là vấn đề cấp bách nhất hiện nay. Tuy nhiên, ông khẳng định tỷ lệ này sẽ sụt giảm sau khi Ngân hàng Trung ương đưa ra chính sách cắt lãi suất. Theo Reuters, một số video được lan truyền trên mạng xã hội cho thấy các cuộc đụng độ nổ ra giữa người Thổ Nhĩ Kỳ và người Quốc ở thành phố Mannheim, miền Tây Nam nước Đức, sau khi Tổng thống Erdogan tái đắc cử. Một video cho thấy nhiều người tranh cãi trên đường phố, trong khi các video khác quay cảnh lực lượng cảnh sát, một số mặc đồ chống bạo động, đang quan sát tình hình và bảo đảm an ninh.
các đám đông tụ tập trên đường phố. Đức là quê hương của cộng đồng người Thổ Nhĩ Kỳ lớn nhất thế giới, với khoảng 1,5 triệu công dân Thổ Nhĩ Kỳ đủ điều kiện bỏ phiếu. Thổ Nhĩ Kỳ và người quốc vướng vào cuộc xung đột kéo dài hơn 4 thập kỷ qua. Vấn đề này cũng là một trong những lý do khiến Ankara phản đối Thụy Điển gia nhập NATO. Nigeria mới đây đã chào đón nhà lãnh đạo mới. Trong buổi lễ tuyên thệ nhậm chức hôm 29 tháng 5, tân Tổng thống Bola Tinubu tuyên bố sẽ giúp nền kinh tế tăng trưởng ít nhất 6% một năm, dỡ bỏ các rào cản đầu tư, tạo việc làm cho người dân, đồng thời giải quyết tình trạng bất ổn đang lan rộng. Quốc gia Tây Phi đang gặp nhiều khó khăn về kinh tế với nợ kỷ lục, thiếu hụt ngoại hối và nhiên liệu, đồng Naira yếu, lạm phát cao, trong khi nguồn cung cấp năng lượng yếu và sản lượng dầu sụt giảm do nạn trộm cắp và thiếu đầu tư. Chính phủ mới sẽ làm việc với Quốc hội để tạo ra nhiều việc làm, đưa ra các chính sách nhằm cải thiện cơ sở hạ tầng, tân Tổng thống Nigeria tuyên bố trong bài phát biểu. Cựu thống đốc bang Lagos cũng cho biết khoản trợ cấp nhiên liệu sẽ không còn phù hợp với ngân sách năm nay và dự kiến sẽ được loại bỏ vào tháng 6 này. Theo Reuters, ông cũng cam kết cải thiện chính sách tiền tệ, đồng thời nói thêm ngân hàng trung ương nên tiến tới thiết lập tỷ giá hối đoái thống nhất. Một số tin tức xã hội đáng quan trọng. Reuters đưa tin, các video trên mạng xã hội cho thấy mưa lớn đã gây ra ngập lụt tại các ga tàu điện ngầm và đường cao tốc ở thủ đô Madrid của Tây Ban Nha vào ngày 29 tháng 5. Theo video do nhân chứng cung cấp, nước mưa tràn vào nhà ga tàu điện ngầm khiến sàn nhà ga và các bậc cầu thang bị ngập một phần. Trong một video, người ta có thể nhìn thấy nước tràn vào nhà ga qua trần nhà và tạo thành vũng nước ở sàn bên dưới. Một video khác mô tả cảnh mưa lớn gây ngập lụt trên đường cao tốc ở thủ đô Tây Ban Nha. Theo đó, giao thông đang chật vật di chuyển dọc theo đường cao tốc M607 và M30 gần bệnh viện Ramon y Cajal khi nhiều đoạn đường hóa sông sau mưa lớn. Một chiếc ô tô bị ngập nước cũng có thể được nhìn thấy mắc kẹt giữa dòng sông chảy xiết. Đầu tuần này, chính quyền Tây Ban Nha đã đóng cửa các trường học và nhà trẻ để đảm bảo an toàn sau khi mưa lớn khiến các tầng hầm, ô tô chìm trong nước. Ở Libya, tòa án đã kết án tử hình đối với 23 người và án tù chung thân với 14 người khác vào hôm 29 tháng 5 do đã tham gia vào chiến dịch quân sự đẫm máu của nhà nước Hồi giáo tự xưng. Trong đó bao gồm tội triệt hạ nhóm tín đồ Cơ đốc giáo người Ai Cập một cách tàn độc và chiếm giữ thành phố Sirte trong năm 2015. Reuters hôm 29 tháng 5 đưa tin, trong một tuyên bố, Văn phòng Tổng trưởng lý cho biết thêm, có một người bị kết án ngồi tù 12 năm, 6 người bị kết án 10 năm, một người ngồi tù 5 năm và 6 người khác bị kết án 3 năm tù, trong khi có 5 người được tha bổng và có 3 người đã thiệt mạng trước khi được đưa ra xét xử. Được biết, nhóm chiến binh nhà nước Hồi giáo hoạt động ở Libya là một trong nhánh hoạt động mạnh nhất của IS bên ngoài địa bàn hoạt động chính ở Iraq và Syria. Lợi dụng tình trạng hỗn loạn và chiến tranh triền miên sau cuộc nổi dậy do NATO hậu thuẫn vào năm 2011. Vào năm 2015, nhánh này đã tiến hành một cuộc tấn công vào khách sạn hạng sang Corinthia ở Tripoli, khiến 9 người thiệt mạng, trước khi bắt cóc và triệt hạ hàng tá tín đồ Cơ đốc giáo người Ai Cập bằng cách thức vô cùng tàn độc. Sau khi giành lại lãnh thổ ở Benghazi, Derna, Al-Dabija ở phía đông Libya, nhóm IS này đã chiếm thành phố biển miền Trung Sirte và duy trì kiểm soát cho tới cuối năm 2016, đồng thời thực thi chế độ về đạo đức công cộng hà khắc đi kèm với các hình phạt tàn bạo. Mustafa Salem Chambusi, lãnh đạo một tổ chức gồm gia đình của những người đã thiệt mạng hoặc mất tích do tội ác của các chiến binh IS, nói rằng ông hy vọng tất cả các nghi phạm sẽ chịu án tử, nhưng dù sao, ông cũng chấp nhận kết quả xét xử của tòa án. Hôm 30 tháng 5, Trung Quốc đã đưa 3 phi hành gia lên trạm vũ trụ Thiên Cung hiện đã vận hành đầy đủ của mình như một phần của nỗ lực luân chuyển phi hành đoàn. Truyền thông cho biết đây là sứ mệnh có người lái thứ 5 đến trạm không gian Trung Quốc kể từ năm 2021. Theo Reuters, tàu vũ trụ Thần Châu 16 hay còn gọi là con tàu thần thánh chở theo 3 phi hành gia đã được phóng trên đỉnh của một tên lửa Trường Chinh 2F từ trung tâm phóng vệ tinh Tiểu Tuyền
ở sa mạc Gobi, phía Tây Bắc Trung Quốc vào lúc 9 giờ 31 phút sáng theo giờ địa phương. Các phi hành gia trên Thần Châu 16 sẽ tiếp quản nhiệm vụ của phi hành đoàn gồm 3 người trên Thần Châu 15 đã đến trạm không gian vào tháng 11 năm ngoái. Reuters cho biết, trạm vũ trụ Thiên Cung có 3 mô đun đã được hoàn thành vào cuối năm ngoái. Sau 11 sứ mệnh có người lái và không người lái kể từ tháng 4 năm 2021, bắt đầu với đợt phóng mô đun đầu tiên và lớn nhất. Đây cũng là khu sinh hoạt chính trên trạm. Trung Quốc đã tuyên bố kế hoạch mở rộng trạm không gian, trở thành một nơi có thể sống được vĩnh viễn. Mô đun tiếp theo dự kiến sẽ cập bến và kết hợp với trạm vũ trụ hình chữ T hiện đại để tạo ra một cấu trúc hình chữ thập. Dẫn đầu sứ mệnh Thần Châu 16 là Thiếu tướng Cảnh Hải Bằng, 56 tuổi, một phi hành gia cừ cựu, từ lứa thực tập sinh phi hành gia đầu tiên của Trung Quốc vào cuối những năm 1990. Ông đã có 3 chuyến đi vào không gian trước đó, trong đó có 2 chuyến giữ vai trò chỉ huy. Các cộng sự của ông gồm kỹ sư hàng không vũ trụ Chu Dương Trụ và giáo sư Quế Hải Triều thuộc Trường Đại học Hàng không và Vũ trụ Bắc Kinh. Cả hai đều 36 tuổi và thuộc thế hệ phi hành gia thứ 3 của Trung Quốc. Sứ mệnh Thần Châu 16 đánh dấu chuyến bay vào không gian đầu tiên của họ. Trung Quốc được kỳ vọng sẽ tiến hành thêm một sứ mệnh có người lái trong năm nay. Đồng thời vào cuối năm 2023, Trung Quốc cũng dự kiến phóng một kính viễn vọng không gian có kích thước tương đương một xe buýt lớn, được gọi là Shenzhen. Siêu kính viễn vọng này có trường nhìn rộng hơn 350 lần so với kính viễn vọng không gian Hubble, được phóng cách đây 33 năm. Đường phố quốc gia Bắc Phi Algeria tràn ngập người đi mô tô trong một sự kiện đặc biệt vào tuần lễ cuối cùng của tháng 5. Theo đó, hơn 1.200 tay lái mô tô trong nước và quốc tế đã tề tựu, cho biết họ muốn thay đổi suy nghĩ rằng những người đi mô tô giống như hung thần xa lộ. Algeria đang tổ chức năm thứ 2 của sự kiện Bike Week, diễn ra vào tuần cuối cùng của tháng 5, dành cho những ai đam mê xe phân khối lớn. Tổng thư ký Liên đoàn Mô tô Thể thao Algeria Marcel Bougache nói, mục tiêu đầu tiên là thay đổi hình ảnh của người đi mô tô. Chúng tôi không phải là những người lái xe vô kỷ luật. Ngoài ra, sự kiện cũng nhằm nâng cao nhận thức về an toàn đường bộ và giới thiệu các cung đường, địa danh đẹp của Algeria. Sự kiện diễn ra từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 5, bao gồm các cuộc thi và diễu hành mô tô phân khối lớn. Một cuộc đua kéo dài 2 ngày, bắt đầu từ thành phố Tipaza, đi qua Oran và kết thúc ở thủ đô Algiers. Những người mê tốc độ từ Ả Rập Xê Út, Libya, Tunisia và các quốc gia khác đã tham gia. Một tay lái tên Mohamed Jalal từ Libya chia sẻ, tôi đến đây với mục đích đầu tiên là khám phá Algeria lần đầu tiên. Thật tuyệt vời khi đặt chân tới thành phố Tipaza. Thiên nhiên vô cùng xinh đẹp, con người hòa nhã, thân thiện và ấm áp. Các nữ vận động viên mô tô cũng tham gia sự kiện với hy vọng phá vỡ định kiến và chứng minh rằng phụ nữ có vai trò quan trọng trong môn thể thao này. Tay đua nữ Nawel Hamza từ Algeria cho biết, có nhiều người nói rằng chỗ của phụ nữ là ở nhà chứ không phải là trên xe, và tôi đến đây để xóa bỏ những định kiến đó. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các diễn biến khác về chính trường thế giới trong các bản tin lần sau. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.